Debbie. Bây chào cả nhà đi con. Bữa nay bão tuyết lớn quá rồi cả nhà ơi. Quá chừng tuyết luôn rồi nè. Rồi chắc bị sao chắc bị đi ra ngoài được con? Chết rồi. Không có đi ra ngoài được rồi. Trời ơi, nửa người của bả luôn rồi cả nhà. Tội nghiệp phải không? Hết rồi. Sao bị đi được con? Quá nhiều tiết luôn rồi. Thấy quay vòng rồi cả nhà. Coi hồi tối tới giờ cả nhà. Nửa đêm tới giờ. Chắc bị khoái lắm. Ôi, tội nghiệp không? Này, quá chừng luôn. Tiếng phải gặn ra cho nó đi đá như sao giờ. Khoái lắm. Gió lạnh luôn á cả nhà. Hi Debbie. Ăn hả? Ăn tiếc hả? Ok nha. Thấy thương không? Trời ơi, Debbie. Ăn không có được đâu nghe. Đi pi xong chưa? Xong thì đi vô nè, lạnh. Good job. Đang cơ nhiều lắm mọi người ơi. Thời tiết nó là khoảng chiều nay khoảng trưa 11-12 giờ mới hết. Không biết ơi còn nhiêu nữa. Chiều nay xúc tiết đã đời luôn. Để chút nữa ra lấy cái thước đo coi bao nhiêu tiết. Chào Bi. Bi thích không con? Chào Bi. Đang đi phi phi đi. Chào Bi. Xong chưa? Hi. Hi girl. Đó cho bị vô nha. Đi nha. Đi ra chơi tiếp hồi mỏi mỏi rồi kìa. Oh my goodness, Xavi. Xavi. Đi vô nhà, hai lạnh rồi đó. Mày đi vô không? Hay là bị nằm đây? Quá trời nhà cả nhà ơi. Bị thích không con? Wow, Chắc bị có giường mới, Chắc bị thích không con? Wow, im không? Nằm im không? Hả? Bị nằm im không? Mắt đèn nè. Hả? Ra lấy gà coi. Ra lấy gà nè. Nhụ. Thấy gà. Ôi trời ơi. Thấy không? Hàng trước này cả nhà. Quá chừng luôn. Ở ngoài đường á, người ta đi gãi muối với cạo tiết hồi tối tới giờ luôn. Cái gì? Lên mấy cái cây này đẹp không? Quá chừng luôn đó nhà ơi. Nè.
xuống bên kia luôn, định luôn. Bữa nay sắp tiết đã luôn. Và đang còn xuống nhiều lắm đó nha, mù mịt luôn á. Bởi vì bữa nay là người ta đâu có đi đâu hết, ai bắt buộc phải đi làm thì đi, chứ mình mà không có đi là ở nhà chạy ngoài nguy hiểm, lạnh nữa, rồi tiết xuống nó trơn trợt. Cha bê, sáng ra chơi ngoài tiết, bây giờ vô lạnh rồi cả nhà. Ra chơi ngoài tiết, cái tiết nó dính ngay chỗ cái mấy bàn chân nè, cục nè, và ướt nè, ướt mặt ướt mỏ nè, lạnh rồi. Phải lạnh nó cứng. Đắp mền cho bả nữa nè, mệt bả ghê. Trời ơi, thở dài rồi nữa. Ngủ đi, ngủ đi rồi chút bớt tiết rồi hay dẫn bị ra chơi ha. Trời ơi. Chào bạn. Hello. Nằm tới nằm lui hoài. Cái bì nằm tới nằm lui hoài. Cả nhà hôm nay trời tiết ở nhà nên đi làm đồ ăn, đang luộc 2 miếng ba gỏi á. Tôi đã học ở trên YouTube làm ba gỏi nướng air fry á, mà thấy người ta nướng ngon lắm, giòn giống như là heo quay á. Bữa nay thì làm thử được không? Ở đây thì Hang hâm nồi cháo, hôm qua thì nấu nồi cháo lòng. Đấy, trời lạnh rồi húp nồi cháo, tô cháo ha. Đó, đang hâm lại cho nó nóng. Mời cả nhà ăn cháo nha. Khi vớt thịt ra rồi để cho nó ráo một chút, về cái ướp phải để đó, rồi cái mình cái cho nó thấm, cái mình đi nướng. Không biết ăn ngon không. Lần đầu làm thử á, đi coi trên YouTube á, có nhiều anh chị chỉ làm lắm, nhiều cách lắm. Đây, mời cả nhà ăn sáng nha. Ngồi cái đi mở cái lò sưởi lên cho nó ấm. Bữa nay lạnh lắm, tiết mà lạnh nữa. Chắc bì nó còn lạnh nữa nè. Chùm mền từ sáng bây giờ nè cả nhà. Chụp bạn cho bì ha. Đây nha, giờ mình đi thổi tiết ha. Có cái máy ủi nè, cái xúc sao nổi. Xúc từ đây tới đó luôn. Hôm nay người ta có một cái xe bự người ta ủi nè. Chơi nhiều chút luôn. Sao vậy? Ngoài đường nhắn tin nhắn kêu mà bảo tiết mà đâu ai đi, chỉ có mấy người mà người ta đi làm, bắt buộc phải đi làm thì mới đi thôi. Nhà đẩy cái xe này rút lại chỗ bụi cây đó cả nhà. Tiết nhiều quá đó, mình phải đẩy chậm cho nó hút vô từ từ, cái đẩy nhanh quá máy mình nó chạy không kịp. Đây nè, nhà coi nè, bên cao đây nè. Quá chừng.
ta vừa ủi anh sao người ta gãi muối rồi cả nhà. Ở đây một chiếc nữa nè. Ở dạ. Vô nha. Chút dầu tiếp. Sáng giờ thúc được nhiều đài với một chỗ đó cho chắc biển nó đi ra anh đó nha. Ai cha bê. Làm gì nào thấy thương vậy hả? Làm gì nào thấy thương vậy hả? Nãy giờ đợi hai trong nhà nghe. Chút dài dẫn bì ra ngoài chơi nha. Nha. Ơi. Thấy thương không? Thấy thương không? Cả nhà bây giờ thì đi ướp thịt ha. Ướp thịt để một hồi cho nó thấm á, làm nướng. Đây thì cắt ở đây cho hồi mình ướp vô mấy cái kẽ này nè cho nó đầy đủ gia vị. Sơ thôi. Đâm lấy cái nĩa đâm cái da. Cái này phải mua một miếng bự á, một miếng bự và một miếng thịt bự của mình là nướng nó mới ngon, mà hôm qua khi đi chợ thì không thấy miếng thịt bự. Nhưng mà bây giờ mình làm mình nướng thử coi thành công không, mà mấy món thì đi chợ thì kiếm người ta có bán miếng ba gọi bự không. Nay lạnh quá cả nhà ơi, nguyên tuần này là lạnh luôn, dưới 0 độ là tiết không bao giờ tan luôn, không biết tới chừng nào mới đóng tiết, mấy đóng tiết này nó mới tan. Mùa đông là gầu dữ lắm mấy cái hiệu tiết này nè. Này ớt nha, này thì bỏ có bột nêm với muối, đường, tiêu, ớt. Thì bỏ thì ướp. Nhưng một hồi thì có mua một hôm qua mua một dĩa cải ngọt đó, cái một hồi luộc lên ăn với thịt với cơm. Ướp cho nó đều hết. Này khi học ở trên YouTube, giờ thì làm thử coi ăn ngon giống như nhau ở nhà. Để vô mấy cái kẽ thịt để cho thấm. Rồi cái này nãy thì để một miếng tiêu chanh mình tha lên cái da, cho da nó giòn, nó phồng lên đó. Đó. Tha lên chút. Xong. Thì để đây để cho nó thấm cả nhà. Trong khi chờ đợi thì sẽ
sẽ đi lặt rau. Bỏ này lên lên. Qua thêm mua dĩ rau, cái ngọt nè, 3 đồng 20 cent. Đây là bỏ thịt cho nướng ngay cả nhà. Dựng đứng nó lên gì đặng cho nó dính cái da nó ở trên á, cho nó giòn cái da. Thì mở máy là 360 độ F và nướng bây giờ là 20 phút. Nhưng mà sau 10 phút thì sẽ mở ra coi rồi có gì mình chở bề ha. Cả nhà, thì mới chở bề nè, da nó đang phồng bên đó. Để thì đậy lại cho nó phồng lên. Này còn 12 phút nữa. Nhưng mà tiền nào da với thịt nó vàng thì sẽ lấy ra. Baby, chị biết chút nữa chị Hà nấu đồ ăn xong á, chị Hà dẫn đi ra ngoài chơi nha. Nha. Nhà làm Tết nằm lưu hoài. Hay cả nhà, giới thiệu cả nhà đây là trang trí Noel của nhà chị em Chubby. Có chiếc xe truck với chiếc xe wagon. Ở đây là nhà của Chubby nè. Đây cả nhà. Đó. Mấy thịt heo quay thì mới nướng xong rồi nè, vàng hết hai bên rồi nè. Da nó là nhôm rất là giòn luôn cả nhà. Để lấy cái nĩa. Cạo nó ra giòn luôn cả nhà. Wow, hấp dẫn luôn cả nhà. Bây giờ thì đi cắt ra ha. Vàng đều hết luôn, quá ngon luôn. Cạo nó ra giòn luôn cả nhà. Wow, hấp dẫn luôn cả nhà. Bây giờ thì đi cắt ra ha. Vàng đều hết luôn, quá ngon luôn. Giòn rùm luôn cả nhà ơi. Giờ thì đi cắt ra nha. Cái dạp miếng này mới lấy ra để cho nó nguội chút. Em đi cắt, để cắt miếng này trước. Đó, nhà nghe da giòn không? Quá giòn luôn, quá ngon luôn. Cái thịt nó vừa chín tới nên nó không có khô lắm đó nha. Da này rất là giòn, ngụm luôn. Quá ngon. Cái này nghĩ mình nướng miếng nhỏ gì nè, ăn ngon hơn miếng bự á cả nhà. Tại vì miếng nhỏ này mình nướng á, này thấy không, nó vàng hai bên luôn, vàng bên đây rồi vàng bên phía này luôn. Đó, ăn nó giòn hơn là mình nướng nguyên miếng bự. Tại nguyên miếng bự thì nếu mà mình cắt ra miếng nhỏ nhỏ thì nó hai bên nó không có giòn bằng. Cái này miếng xương có chỗ cái sườn này, cắt cái này ra bớt. Nhưng mình nướng miếng nhỏ nhỏ này nó giòn hai bên luôn, giòn da luôn, mình ăn nó ngon hơn. Cái dao này lục quá cả nhà ơi. Da giòn giòn cả nhà, ăn béo.
mặn mặn. Đúng không? Nó cho bé. Mời cả nhà thưởng thức buổi trưa nha, với cơm với cải luộc với thịt heo quay ở nhà làm. Cái này thì làm nước chấm với ớt xà tế á, với thì có để một miếng nước tương vô, mình ăn mình chấm hay mình chan lên cũng được, rất là ngon cả nhà ơi, hấp dẫn quá. Quá ngon luôn. Bây giờ thì ăn xong cái dẫn chắc Bì ra ngoài, rồi sau đó đi xúc tiết tiếp. Bì đi ra đi ra.
thêm cảnh tiết nữa. Nguyên cái sân này mà đi suốt không biết chừng nào mới xong. Đây bữa nay là mình được 12 inch tiết nè. Quá chừng luôn. Bây giờ cũng còn rơi nữa, chưa hết nữa. Đang nổ cái máy cho nó nóng rồi. Đang đi thổi tiếp. Đây ngoài đường nè. Quá chừng luôn, quá chừng luôn. Đây mình order đồ ở trên Amazon, nó là giao cái thảy vô đây nhìn nè. Đây mình nhà trước ha. Hên là chưa có nhiều để mà nó lắp cái cửa. Cái cửa nên là khỏi mở luôn. Người ta đi cào tiết này cả nhà. Khoảng nửa tiếng gì đó các người ta đi cào. Ba cào lần 3 chiếc luôn. Cào xong rồi rải muối cho nó đừng có đóng băng lại, tại vì bây giờ thời tiết đó là rất là lạnh, nếu mà không rải là đóng băng là chạy trơn dữ lắm luôn. Chị biết hay quá. Chị biết con Phu đây con. Chị không mắt không. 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 Đi đi con. Đẻ đi rồi vô nè. Lạnh nè. Go. Go. Go go go. Go go. Mắt. Let's go. Let's go chị bé. Có cho Bi. Ok, Bi đi vô phải không? Ok. Bị xong rồi phải không? Vô ha. Ok nha. Bây giờ tối rồi mới xúc xong nè. Xúc xong cái đường này. Người nhỏ. Như chỗ đầu xe. Hết chừng mặt luôn. Rồi. Chào cả nhà nha, hẹn gặp cả nhà vào video lần sau. Chúc cả nhà có một buổi tối thật thư giãn nha. Bị rồi. Chà Bi. Chà Bi. Chà Bi ba cả nhà đi con.